Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mưa lớn và tận thế đang đến gần. Tôi đang chơi game và ăn lẩu trong căn nhà cũ trên tầng 32. Bố mẹ và chị gái quỳ ngoài cửa cầu xin. Tôi cho họ thứ gì đó để ăn. Không phải tôi máu lạnh. Chỉ vì kiếp trước, gia đình tôi mua một biệt thự sang trọng. Tôi bận rộn trước sau chuyển nhà dưới nắng nóng, suýt ngất vì say nắng. Họ thì ngồi ở trong nhà bật điều hòa, ăn kem que, chờ mọi thứ xong xuôi, vui vẻ chạy vào biệt thự, ném hành lý của tôi ra ngoài. Ở đây không có phòng cho mày, đến từ đâu thì chạy về đó đi. Tầng 32 không khí tốt, cũng tốt cho sức khỏe của mày. Tôi không thể chấp nhận được sự thiên vị của cha mẹ trong những năm qua. Trong mắt họ chỉ có chị gái 20 tuổi. Ngay cả con chó của chị gái tôi cũng đáng giá hơn chó tôi. Có thể vô tâm vô phế, nhưng tôi phải luôn sống uổng với thân phận của mình. Rõ ràng tôi vẫn còn là một em gái nhỏ hơn 2 tuổi. Việc trong nhà ngoại trừ chuyện kiếm tiền hầu như đều là tôi làm. Tôi đã chia sẻ rất nhiều vất vả cho bố mẹ rồi. Tại sao không thể để tôi sống ở nhà mới? Chẳng lẽ bởi vì từ nhỏ tôi không thích nói chuyện? Không giống như chị gái, ngon miệng có thể làm người ta vừa mắng, thể hiện sự bất mãn của mình, cũng cố gắng đánh thức một chút tình yêu của cha mẹ. Điều duy nhất có thể thức tỉnh là sự tức giận xấu hổ của họ. Họ ném tôi xuống tầng hầm biệt thự, khóa cửa lại, đe dọa khi nào tôi thức tỉnh rồi mới có thể được thả ra. Tôi tức giận ngất xỉu trên mặt đất, cho tỉnh lại. Sấm sét rền vang bên ngoài, mưa lớn ào ạt. Tôi tưởng đó chỉ là một trận mưa tầm tã bình thường, nhưng không ngờ cơn mưa này càng lúc càng lớn. Khi nước mưa vào tầng hầm, tôi sợ hãi trong bóng tối và hét lên bố mẹ: "Thả con ra!" Bố tôi đã trả lời tôi. Ông ta đứng ngoài cửa, trên cầu thang mắng tôi: "Cầm miệng, chị gái của mày sắp bị dọa khóc rồi. Bọn ta không có thời gian dỗ dành mày đâu." Cho đến 3 đến 4 giờ sáng, toàn bộ tầng hầm đang bị nhấn chìm. Nước mưa đã đến cổ tôi khó thở. Đập mạnh vào cửa, kêu cứu hết lần này đến lần khác. Cũng may là bố mẹ đã đến. "Giang Băng Băng, mày ở đâu?" Bố tôi lội nước tìm tôi. "Con ở đây." Tôi khóc vì sung sướng. "Mày có chìa khóa căn phòng này không? Đưa đây." Tôi không có thời gian để suy nghĩ nhiều, lấy chìa khóa bẩn ra khỏi túi và đưa cho bố. Bố tôi cầm lấy, lớn tiếng nói: "Vợ à, yên tâm, chúng tôi rất nhanh sẽ quay lại. Cơn mưa này lạ quá, đừng như chuyên gia nói, phải tiếp tục mưa thêm 2 tháng nữa." Ông ta quay đầu rời đi. Tôi đứng dưới nước khóc lóc hét lên: "Bố, mau mở cửa ra." Áp lực nước mạnh quá, không mở được. Bố tôi cũng không quay đầu lại, thậm chí không muốn thử. Tôi khóc ngã xuống nước. Khi mực nước ngày càng cao, không thở được nữa. "Giang Băng Băng, mày bị câm à? Về nhà cũ đi, tầng 32 không khí tốt, rất thích hợp với mày." Bố tôi thấy tôi không nói chuyện, đột nhiên bùng nổ. Tôi giật mình lấy lại tinh thần, tôi đã sống lại rồi. Trọng sinh vào ngày chuyển nhà, tôi nắm chặt tay. Nếu đã như vậy, lần này đừng trách tôi tàn nhẫn. "Được rồi, bố, con sẽ về nhà cũ, sẽ không làm phiền gia đình bố nữa." Bố tôi hừ lạnh, quay mặt lại, cưng chiều, chạm vào tóc của Giang Hân. Đều cùng một mẹ sinh ra, sao lại khác nhau nhiều như vậy? Chị gái sống động, đáng yêu, em gái lại như một khúc gỗ, nhìn thì trướng mắt. "Ôi, bố ơi, đừng nói em gái như vậy nữa, em ấy là người hướng nội, không thích nói chuyện thôi." Nụ cười của Giang Hân Hân rất ngọt ngào, có vẻ như đang giúp tôi, thật sự ra là đang rất đắc ý. Gia đình 3 người vui vẻ chuyển đến nhà mới, không thèm liếc mắt nhìn tôi nắm chặt chìa khóa căn nhà cũ trong túi, trái tim căng thẳng từ từ bình tĩnh lại. Tôi không dám mong đợi gì với tình cảm của họ. Điều tôi mong muốn là mạng sống. Nhà cũ tầng 32 là mạng sống của tôi. Cả nhà không có chìa khóa, chỉ có tôi quay lưng bỏ đi. Trong lòng có một niềm vui kỳ diệu, nhưng khi tôi bình tĩnh lại, tôi biết tối nay sẽ có một trận mưa lớn kỳ lạ, đủ để phá hủy cả biệt thự. Và các chuyên gia dự đoán nó có thể kéo dài 2 tháng. Vậy thì toàn bộ tầng dưới của khu phố đang bị đe dọa. Ngôi nhà cũ ở tầng 32 của tôi ngược lại là an toàn nhất. Vậy thì chỉ cần tôi tích trữ đủ thức ăn, sau đó khóa cửa ra vào và cửa là sổ, có thể sống tốt. Quyết định rồi. Tôi lập tức chạy đến siêu thị gần khu phố, điên cuồng mua sắm, nhưng tôi không có nhiều tiền, chỉ có tiền tiêu vặt 200 tệ đã bí mật tiết kiệm trong một thời gian dài. Đang lo lắng, mẹ tôi gửi cho tôi chuyển khoản 50.000 tệ. "Giang Băng Băng, chị con nói phòng khách nóng quá, bây giờ còn đi đặt mua 2 cái điều hòa không khí, gọi người đưa đến ngay lập tức." Tôi nhận được tiền, lập tức bật cười, thật trùng hợp. Vừa quay đầu lại, tôi tiếp tục mua sắm điên cuồng. Suy xét đến việc sẽ mất nước và điện trong thời gian mưa lớn, tôi cố gắng mua những vật tư có thể sử dụng trực tiếp. Một thời gian bận rộn qua lại rất thích hợp giữa siêu thị và nhà cũ, không bao giờ dừng lại. Khi trời tối, tôi lại mang một hộp thuốc lớn về nhà. Xong rồi, tôi mệt mỏi gục xuống ghế sofa nghỉ ngơi một lúc. Tôi buộc mình phải tiếp tục suy nghĩ, có cần mua gì thêm nữa không? Một lát sau, tôi bật ra khỏi ghế sofa, đi mua sắm thêm một lần nữa. Lần này tôi mua rất nhiều dụng cụ tự vệ. Với những thứ này, tôi không hoảng sợ khi đối mặt với những người đàn ông chắc chắn sẽ là một mớ hỗn độn. Mặc dù cửa chống trộm của nhà thương mại trong khu gần như không thể bị phá vỡ, nhưng tôi vẫn đề phòng. Cảm giác an toàn quá quan trọng. Khi hoàn toàn yên tâm, một vài giọt nước mưa rơi trên đầu tôi. Ở đường chân trời xa xôi, những tia chớp như rồng bay, dẫn trường xuyên qua màn đêm. Cùng với tiếng mưa rơi lên đất phẳng, toàn bộ trái đất rung chuyển. Trời mưa rồi,
Tim tôi run lên một chút, thảm trạng chớt đối trong tầng hầm kiếp trước vẫn ám ảnh tôi. Thật sự rất khó chịu, trong khi mưa vẫn chưa lớn. Tôi nhanh chóng trở về nhà, trên đường đi đều là dân cư đi dạo. Một số trẻ em cố tình chạy, nhảy dưới vui vẻ kêu, trời mưa rồi. Thời tiết nóng nực, nhiệt độ cao kéo dài nửa tháng rồi. Họ vui mừng tận hưởng cơn mưa nhưng không ai biết trận mưa này có thể kéo dài 2 tháng. Tôi trốn về nhà, khóa cửa chống trộm, đóng tất cả cửa ra vào và cửa sổ. Nhà cao tầng, khả năng chống trộm mạnh mẽ không thể tưởng tượng được. Cửa khóa, cửa sổ đóng lại, bị cô lập với thế giới. Người ngoài muốn vào, ngoài thợ khóa chuyên nghiệp, thì chỉ có cách đập vỡ. Từ nhỏ, tôi đã thiếu cảm giác an toàn, vẫn cảm thấy không đủ an toàn. Vì vậy, tôi đổ đầy nước vào tất cả các thùng nước lớn trong nhà, chặn cửa lại, làm xong tất cả những chuyện này. Cuối cùng tôi cũng thư giãn, ngồi xuống sofa nghỉ ngơi một lúc. Tôi không muốn cử động ngón tay nữa. Mẹ tôi gọi cho tôi, Giang Băng Băng. Mày cút đi đâu rồi? Bảo mày đi mua điều hòa. Điều hòa đâu? Mày có biết là chị mày đang rất nóng không? Bây giờ trời lại mưa. Ai đưa điều hòa tới đây? Mẹ tôi rõ ràng là rất tức giận. Trong lòng tôi lặng lẽ dâng lên một loại khoái cảm. Tôi nhìn bên ngoài, trời mưa ngày một to hơn. Không nhịn được cười. Mày làm gì đó? Máy điều hòa đâu? Nhưng tôi vẫn không nói chuyện. Giang Băng Băng, mày bị điên à? Lấy điện thoại. Đầy đe dọa và sát khí. Nếu là trước đây, có thể tôi đã run rẩy qua điện thoại. Nhưng bây giờ căn bệnh Parkinson của tôi đã được chữa khỏi. Mọi người đừng vội, chờ chị gái ngất xỉu vì nóng thì không cần điều hòa nữa. Nói xong tôi nhanh chóng cúp điện thoại. Chậm rãi vào phòng tắm, tắm rửa. Nếu đột nhiên mất điện, không có nước nóng, không bằng tắm rửa sớm đi. Tôi đã tắm nước nóng trong 1 tiếng. Chưa bao giờ dễ chịu như vậy. Vô tình nước mắt tôi làm ướt hốc mắt. Chúa mới biết trước đây tôi đã tắm như thế nào. Nếu quá 5 phút, ba mẹ nhất định mắng tôi lãng phí nước. Tôi thậm chí không được phép dùng nước nóng. Thực ra nhà tôi không nghèo. Tôi dùng chút nước nóng thì sao? Họ chỉ không thích tôi thôi. Sau khi tắm tôi cảm thấy sảng khoái. Nhìn ra bên ngoài, đã tối rồi. Mưa vẫn còn rất lớn. Tôi thấy sợ hãi. Chỉ cần kéo rèm cửa lại, sau đó mở một hộp thức ăn tự làm nóng, ăn kèm với chân gà. Tôi nghe tiếng sấm sét. Tôi tưởng mình sẽ thức trắng đêm. Không ngờ vừa chạm giường đã thiếp đi. Tiếng mưa đập vào cửa sổ ồn ào bên ngoài đã biến thành bài hát ru cho tôi thức dậy. Trời vẫn còn tối, mưa vẫn không ngừng, nhưng nhà đã mất điện rồi. Mạng 4G vẫn chưa dừng. Cơ quan có thẩm quyền nhất dự đoán dựa trên biểu đồ thời tiết, trận mưa lớn kỳ lạ này có thể kéo dài 2 tháng. Tôi đã chuẩn bị tốt nên không hoảng sợ mấy. Nhưng bố mẹ và chị gái tôi hoảng sợ rồi. Họ gọi cho tôi vài lần vào giữa đêm. Tất cả đều để tôi mở cửa. Rõ ràng là giống như kiếp trước. Họ phát hiện có gì đó không ổn. Cả đêm về nhà cũ. Đời trước, tôi bị bỏ rơi trong tầng hầm và chết đuối. Lần này tôi kê cao gối ngủ. Ngủ say, họ gõ cửa vào lúc nửa đêm. Tôi không nhúc nhích. Đến bây giờ họ vẫn đang gõ cửa. Tôi cười và đi về phía cửa. Nghe họ nói chuyện. Cha tôi suy yếu đoán rằng Giang Băng Băng có lẽ không có ở nhà. Đêm qua có lẽ là nó đã bỏ chúng ta tức giận. Chắc là sợ chúng ta tìm nó tính sổ, cho nên suốt đêm bỏ trốn. Trước đây nó cũng rất thích trốn. Mẹ tôi phân tích, tôi thích trốn. Dù sao nhiều khi không trốn một chút thì sẽ bị đánh chót. Nhưng bây giờ tôi cũng không lên tiếng. Chỉ cười lạnh nghe Giang Hân Hân đau đớn mở miệng. Làm sao đây? Con mệt quá, đói quá. Mở cửa ra. Chúng ta không có chìa khóa. Bây giờ mưa to cũng không tìm được thợ khóa. Con cái ngoan, đừng bố ở đây. Nghe lời an ủi của bố tôi. Tôi muốn nôn nhưng không chịu nổi. Để không lãng phí thực phẩm lúc này, mưa lớn đột nhiên nhỏ lại. Trời sáng hơn một chút. Bố tôi vui mừng vì mưa sắp tạnh. Chúng ta về biệt thự làm đồ ăn ngon cho con gái ngoan. Tôi đã nói rồi, làm sao có thể kéo dài đến 2 tháng. Họ vui vẻ rời đi. Nhưng tôi biết, họ đã từ bỏ cơ hội sống sót duy nhất. Nếu ở lại trong tòa nhà dân cư, hoàn toàn có thể tránh bị ngập nước. Hơn nữa trong khu dân cư có rất nhiều người, luôn có thể tìm được đồ ăn. Nếu may mắn, có lẽ sẽ cầm cự được qua 2 tháng. Nhưng họ đã quay lại. Tôi nhìn xuống lầu. Toàn bộ khu phố đều là nước. Người đi trên đó chính là đang vượt sông. Khi mưa đến, nước mưa dâng cao, họ muốn quay lại thì khó. Tôi đứng ở ban công, nhìn chăm chăm vào một gia đình 3 người trong mưa. Họ đang dẫm nước mưa cao đến bắp chân, khó khăn di chuyển trở về khu biệt thự. Thật ấm áp. Khi cha mẹ và chị gái trở về biệt thự, mưa vừa ngừng nửa tiếng lại đổ xuống. Chính quyền địa phương đã đưa ra cảnh báo sớm, nói sông dâng cao đã nhanh sẽ tràn ra khỏi bờ sông. Mà con sông đó cách khu vực của chúng tôi không quá 1 cây số. Con sông này sẽ là một con đường trớt chóc. Ngoài ra, công ty quản lý bất động sản cũng đưa ra mất điện là do mạch điện trong nhà để xe ngầm bị hỏng. Một số nơi đang bị rò rỉ điện. Mọi người đừng lội nước. Tôi vui mừng nghĩ, điện bị rò rỉ rồi, ai dám lội nước. Cha mẹ và chị gái mất quyền chủ động cuối cùng. Họ không dám rời biệt thự nữa. Bố tôi gửi giọng nói trong nhóm. Vợ à, đưa con gái lên tầng 3 đi, đừng chạm vào nước ở tầng dưới. Có trời mới biết chỗ nào có điện. Chán chớt, khi nào thì mưa tạnh. Tôi muốn làm đồ ăn ngon cho con gái cũng không được. Mẹ tôi rất buồn bực. Sau đó, cả nhà 3 người họ lại bắt đầu lên án tôi. Gọi tôi là chậm phát triển, không để chìa khóa ở biệt thự.
Bắt đầu làm bữa trưa, vật tư của tôi rất dồi dào. Tôi có thể làm bất cứ thứ gì tôi muốn. Sau khi tôi ăn uống no đủ, mưa lớn đã vượt ngoài tầm kiểm soát vô số người. Hạt mưa đập vào cửa sổ như đá. Cửa sổ chống trộm phát ra tiếng đập mạnh. Mái nhà dường như đang có mưa đá, trần nhà sẽ bị xuyên thủng bất cứ lúc nào. Tôi nhìn xuống dưới khu phố. Nước mưa sâu ít nhất nửa mét, cộng với rò rỉ điện, có thể nói là bị phong tỏa hoàn toàn. Cư dân trong tòa nhà gần như không thể ra ngoài. Cư dân chỉ có thể đi lại trong hành lang của tòa nhà, mà người trong khu biệt thự chỉ có thể trốn ở tầng 3, đợi mưa tạnh. Đây chỉ là ngày thứ 2 của cơn mưa. Tôi luôn quan sát tình hình nước, thấy nước cứ dâng lên. Ngày thứ 10, một trận lũ quét qua. Cả thành phố bắt đầu sụp đổ. Mọi thứ bắt đầu mất trật tự. Tôi đã kiểm tra cửa chống trộm, cửa sổ chống trộm, rồi mới an tâm nằm trên sofa. Điện thoại vẫn có tín hiệu. Không khỏi bái phục cơ sở hạ tầng của đất nước. Đã như vậy rồi, vẫn chưa hoàn toàn sụp đổ. Vài ngày sau có tin nhắn trong nhóm gia đình. Tôi tìm thấy trạm sạc để sạc rồi. Tình huống của các người thì sao? Tôi bị mắc kẹt ở ban công tầng 2. Phòng khách hình như cũng bị rò rỉ điện. Tôi không dám động đậy. Bố tôi quan tâm đến vợ và con gái của ông ta. Chồng à, bọn em trốn trên gác mái. May mà anh mang mì tới. Ăn tạm không chết đói. Anh thế nào? Giọng mẹ tôi rất yếu, rất khó nghe. Tôi tìm thấy một quả chuối thối. Nó là thứ duy nhất có thể dựa vào. Bố tôi cũng suy yếu đáp. Có thể kiên trì 10 ngày là số phận của bọn họ. Bố ơi, con đói quá. Mau đi tìm đồ ăn cho con đi. Giang Hân Hân là người sụp đổ nhất. Từ nhỏ đến lớn, cô ta có chịu khổ như vậy bao giờ. Cha tôi đau lòng rơi nước mắt. Con gái ngoan, con đừng khóc. Bố thấy biệt thự đối diện có người. Lát nữa bố sẽ xin chút đồ ăn. Thức ăn còn cần phải xin sao? Không phải mở miệng là có sao? Tôi đột nhiên lên tiếng. Vừa sạc điện thoại bằng sạc dự phòng, vừa chụp ảnh đồ ăn trên bàn. Hey si, tôi lại đang thưởng thức đồ ăn. Lẩu tự sôi nóng hổi, cánh gà lớn vàng ươm, cốc ngọt ngào và táo đỏ. Cả gia đình im lặng 1 phút. Sau đó là tiếng gào thét của Giang Hân Hân. Con nhỏ khốn khiếp, tin thức ăn ở đâu? Gửi cho tôi ngay lập tức. Băng Băng, con đang ở nhà cũ à? Lần trước sao không mở cửa? Không muốn sống nữa, phải không? Mẹ tôi cũng gầm gừ. Tôi không trả lời. Quay video bằng tay trái, vừa cười vừa ăn. Mọi người ơi, hôm nay cùng ăn một hộp lẩu tự sôi đơn giản. Ngày mai lại ăn chút gì ngon. Nhớ like nha, gửi video vào nhóm. Gây ra phản ứng dây chuyền giữa Giang Hân Hân và mẹ tôi. Những đoạn ghi âm hơn 60 phút liên tục gửi đến. Nhưng tôi không nghe. Nhưng là bố tôi gửi tin nhắn vào. Băng Băng à, bây giờ ngập lụt khắp nơi rồi. Con phải chú ý an toàn. Đừng ra khỏi nhà, biết không? Ông ta đáng lý ra phải là giám đốc điều hành công ty. Nghệ thuật lừa người này của ông ta thật lợi hại. Điều này làm tôi nhớ đến 3 năm trước. Bố tôi nằm viện 2 tháng. Lúc đó tôi là chăm sóc ông ta cả ngày lẫn đêm, mệt mỏi suýt nôn ra máu. Mẹ tôi còn mắng tôi không hiểu chuyện, làm cho trái tim tôi như tro tàn. Đó là lúc tôi quyết định bỏ nhà đi, không bao giờ quay lại. Nhưng bố tôi đột nhiên nói một cách biết ơn. Băng Băng, cảm ơn con đã chăm sóc bố. Nếu không có con, bố không thể nào khỏe nhanh như vậy được. Lúc đó tôi đã khóc rất nhiều, cảm thấy nỗ lực của tôi không vô ích, mọi oán giận đều tan biến. Tôi cũng không chạy trốn nữa, tiếp tục làm nô lệ của họ. Bây giờ muốn đến, bố tôi giỏi lắm. Ông ta dễ dàng hóa giải oán giận của tôi, và tôi không biết. Tôi nhìn những lời quan tâm của ông ta, chỉ cảm thấy buồn nôn chưa từng có. Tất nhiên tôi sẽ không ra ngoài. Các người ép tôi về nhà cũ, tôi sẽ không đi đâu cả. Bố tôi gửi giọng nói, không đi ra ngoài là được. Bố sợ có chuyện gì xảy ra với con. Chủ khu biệt thự của chúng tôi định tự cứu mình. Có người có thuyền kayak. Tôi thấy rồi. Ông ta nói rồi dừng lại một chút, rồi tiếp tục nói. Để con sống một mình trong ngôi nhà này. Chúng tôi vẫn không yên tâm. Chúng ta sẽ tìm cơ hội ngồi lên thuyền kayak đến nhà cũ tìm con phải mở cửa nhé. Nhìn đi, con trốn lộ đuôi rồi. Tôi định mắng ông ta. Không ngờ mẹ tôi cũng dịu dàng quan tâm đến tôi. Băng Băng, cơn mưa kỳ lạ này quá nguy hiểm. Gia đình ở bên nhau mới có thể chăm sóc lẫn nhau. Cẩn thận, đừng có chuyện gì xảy ra. Ngay cả Giang Hân Hân, người luôn chống lại tôi, cũng gửi một khuôn mặt cười vào nhóm. Chờ gia đình chúng ta đoàn tụ, chúng ta sẽ ổn thôi. Khóe miệng gợi lên cười lạnh. Tính toán rồi, nếu họ thực sự tìm thấy chiếc xuồng, muốn quay lại thì rất dễ. Lúc đó lội nước không thành vấn đề. Trọng điểm là mưa lớn kéo dài 10 ngày, khắp nơi đều là người đói. Trong hành lang toàn là dân cư đi lại xung quanh. Mọi người đang cầu xin thức ăn. Bố mẹ và chị gái tôi cũng phải tìm thức ăn. Và mưa lớn vẫn còn kéo dài 2 tháng. Trong cơn đói, tâm tính của con người đều trở nên phức tạp, thậm chí có thể dẫn đến tàn sát. Tôi không dám nghĩ nhà dân sẽ lộn xộn như thế nào. Cha mẹ và chị gái trở lại khu dân cư có thể gây nguy hiểm cho tôi, nhưng bản thân họ cũng rất nguy hiểm. Tôi nhanh chóng suy nghĩ, dù sao cũng không thể ngăn họ quay lại. Tôi quyết định làm một bài toán khó. Quay lại đi, tôi sẽ mở cửa cho ông bất cứ lúc nào. Tôi vẽ cho họ một cái bánh yêu con gái cưng của mẹ, chờ chúng tôi nhé.